qua bao nhiêu buồn bề của cuộc sống, từ ta phải cố vươn vai đi tìm màu hồng. Cuộc sống hôm nay của ta là ta vẽ nên tương lai của mình thì phải do mình định. Từng bước thanh thang gập ghềnh nhiều khổ ai, phải biết nhìn đâu là sai và đâu